bàn giao nhiệm vụ Phó Tư lệnh Bộ đội Biên phòng. Ngày 9 tháng 8, tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tổ chức hội nghị bàn giao nhiệm vụ Phó Tư lệnh Bộ đội Biên phòng. Thủ tục bàn giao được tiến hành từ Thiếu tướng Nguyễn Hoài Phương, Phó Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, nghỉ chờ hưu theo chế độ. Tiếp nhận là Đại tá Trần Ngọc Hữu, Phó Tham mưu trưởng Bộ đội Biên phòng được Đảng ủy Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng giao phụ trách cơ quan thường trực Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tại phía Nam. Trung tướng Lê Đức Thái, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng chủ trì hội nghị. Trung tướng Nguyễn Anh Tuấn, Bí thư Đảng ủy, Chính ủy Bộ đội Biên phòng dự hội nghị. Tham dự hội nghị còn có các đồng chí đại diện Thủ trưởng Bộ Tham mưu, Cục Chính trị, Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Cục Hậu cần và một số phòng chức năng của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng. Theo đó, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng giao đồng chí Đại tá Trần Ngọc Hữu, Phó Tham mưu trưởng Bộ đội Biên phòng phụ trách điều hành công việc của cơ quan thường trực Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tại phía Nam từ ngày 9 tháng 8. Phát biểu tại hội nghị, Thiếu tướng Nguyễn Hoài Phương đã gửi lời cảm ơn tới Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và khẳng định dù nghỉ hưu nhưng sẽ luôn đồng hành cùng với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng ra sức giữ gìn mối đoàn kết, phát huy truyền thống vẻ vang lực lượng, góp phần xây dựng lực lượng Bộ đội Biên phòng ngày càng chính quy, tinh nhuệ, vững mạnh toàn diện mẫu mực, tiêu biểu. Thiếu tướng Nguyễn Hoài Phương cũng chia sẻ một số nội dung công việc liên quan đến nhiệm vụ của Bộ đội Biên phòng trên các địa bàn biên giới, cần quan tâm và tiếp tục thực hiện trong thời gian tới. Được giao nhiệm vụ phụ trách cơ quan thường trực Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng tại phía Nam, Đại tá Trần Ngọc Hữu đã gửi lời cảm ơn tới Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và cá nhân Thiếu tướng Nguyễn Hoài Phương, đồng thời khẳng định sẽ quyết tâm thực hiện đúng chức trách, nhiệm vụ được giao, giữ gìn mối đoàn kết, thống nhất, phát huy truyền thống vẻ vang của quân đội, góp phần xây dựng lực lượng Bộ đội Biên phòng ngày càng chính quy, tinh nhuệ, xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh, xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện mẫu mực, tiêu biểu, tham mưu cho chính quyền các địa phương phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội, giữ vững ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên khu vực biên giới. Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, Trung tướng Lê Đức Thái ghi nhận những đóng góp của Thiếu tướng Nguyễn Hoài Phương đối với sự nghiệp xây dựng, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia cũng như sự trưởng thành, lớn mạnh về mọi mặt của lực lượng Bộ đội Biên phòng trong những năm qua. Đồng chí Tư lệnh nhấn mạnh, trải qua gần 40 năm gắn bó với lực lượng Bộ đội Biên phòng, Thiếu tướng Nguyễn Hoài Phương đã không ngừng phấn đấu, ra sức học tập và rèn luyện, cống hiến, hoàn thành tốt chức trách, nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phân công. Thiếu tướng Nguyễn Hoài Phương đã có nhiều đóng góp trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia được Đảng, Nhà nước, Bộ Quốc phòng ghi nhận và tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý. Đồng chí bày tỏ mong muốn, thời gian tới, dù nghỉ hưu, nhưng Thiếu tướng Nguyễn Hoài Phương tiếp tục gắn bó chặt chẽ với cán bộ, chiến sĩ Bộ đội Biên phòng, ra sức giúp đỡ đồng chí, đồng đội có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống, phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Bộ đội Biên phòng, tiếp tục có những đóng góp tích cực, hiệu quả vào sự nghiệp quản lý, bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia, xây dựng lực lượng Bộ đội Biên phòng vững mạnh, chính quy, từng bước hiện đại, góp phần xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Đối với Đại tá Trần Ngọc Hữu, Trung tướng Lê Đức Thái, Tư lệnh Bộ đội Biên phòng mong muốn đồng chí sẽ kế thừa và phát huy những kết quả mà đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Hoài Phương để lại, đồng thời tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, tích cực, chủ động tham mưu cho Đảng ủy, Bộ Tư lệnh và giúp Tư lệnh kiểm tra, đôn đốc các đơn vị Bộ đội Biên phòng phía Nam, Tây Nguyên thực hiện các chỉ thị, mệnh lệnh, quyết định, chương trình, kế hoạch công tác quân sự, quốc phòng, biên phòng và xây dựng lực lượng Bộ đội Biên phòng, thường xuyên tổ chức theo dõi, tổng hợp, nghiên cứu, phân tích, đánh giá nắm chắc tình hình trên các tuyến biên giới, vùng biển, tình hình, kết quả thực hiện nhiệm vụ của các đơn vị, báo cáo tham mưu đề xuất với Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng các chủ trương, biện pháp để chỉ huy, chỉ đạo các đơn vị Bộ đội Biên phòng phía Nam thực thi nhiệm vụ biên phòng, quản lý, bảo vệ vững chắc chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia và xây dựng đơn vị, cơ quan vững mạnh toàn diện mẫu mực, tiêu biểu, đồng thời thay mặt Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng quan hệ với đại diện các ban, bộ, ngành trung ương, cấp ủy, chính quyền các tỉnh, thành phố phía Nam để phối hợp công tác và giải quyết các vấn đề liên quan đến công tác biên phòng và xây dựng lực lượng theo chỉ đạo của Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.